Các bạn nhìn ý thì thấy đây chỉ là một chiếc đèn bếp thông thường thôi đúng không? Nhưng mà mình cho các bạn xem nhé. Ok Google, tắt đèn. Hơi chậm một tí, nhưng mà các bạn thấy không, nó tắt đèn này. Ok Google, bật đèn. Wow. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại Cardinology. Và hôm nay là một ngày thứ tư và không biết là các bạn đã ăn tối chưa. Mình nghĩ rằng bây giờ đã là 8 giờ tối thì có lẽ là các bạn đã ăn tối gần hết rồi. Nhưng mà thôi, ăn tối rồi nhưng mà vẫn hãy vào bếp cùng với Dino. Bởi vì hôm nay mình sẽ làm một món ăn mà mình nghĩ rằng là các bạn sẽ rất là thích. Bởi vì các bạn hay nói với mình rằng là mình hay làm món ăn ở miền Bắc quá. Mình chưa bao giờ mình làm món ăn của miền Trung hay của miền Nam. Nên là hôm nay mình quyết tâm làm một món ăn không phải món ăn miền Bắc, không phải món ăn Hà Nội. Các bạn nhìn vào title các bạn đoán được chưa? Thực ra là các bạn nhìn vào title thì các bạn sẽ đọc được chứ làm sao mà các bạn phải đoán, đúng không? Vâng, xin thưa, ngày hôm nay chúng ta sẽ làm món cơm gà Hội An. Cơm gà Hội An ấy là một món mình cực kỳ mê. Câu chuyện là từ năm ngoái, bởi vì đúng vào cái thời gian này năm ngoái, có nghĩa là vào tháng 11 này, thì mình có đi học diễn xuất với cả Khoa và Khánh Linh năm ngoái ở Hội An. Đấy là một cái lớp học diễn xuất rất là vui. Và cái khóa học đó đã thay đổi tất cả những cái khái niệm của mình về học diễn xuất từ trước đến nay. Mình có thể nói nhanh cho các bạn như thế này này. Nếu mà các bạn nghĩ về học diễn xuất thì các bạn sẽ nghĩ rằng là người ta sẽ dạy các bạn khóc, người ta sẽ dạy các bạn cười, người ta sẽ dạy các bạn biểu cảm. Không phải. Diễn xuất thực ra đó chính là dạy mình kết nối với cả cái tình cảm của mình nhiều hơn. Cái này nghe có vẻ trừu tượng nhưng mà mình nghĩ đây là một cái môn học rất là thú vị. Nếu mà bạn nào có cơ hội ấy, thì nên thử. Bởi vì là khi mà học diễn xuất xong ấy, mình cảm giác mình là một con người nhạy cảm và yêu đời hơn rất là nhiều. Rông dài vậy thôi. Bởi vì tại sao mình nói đến cái lớp đấy? Bởi vì là hồi đấy thì mình học ở Hội An khoảng 10 ngày. Trong vòng 10 ngày đấy thì mình bị cô lập ở trong một cái khách sạn. Thường là không có nhiều món ăn lắm. Nên là trong vòng 10 ngày thì phải đến 7-8 ngày là mình ăn cơm gà Hội An. Sau 7-8 ngày mình ăn cơm gà Hội An đó thì mình rất là mê cái món này. Mà về đến Sài Gòn ấy thì kiếm được một cái quán cơm gà Hội An ưng ý mà ngon như là cơm gà bà Bụi ở Hội An ấy thì không thể tìm được. Nên là thôi, chúng ta muốn ăn thì lăn vào bếp và hãy cùng với Dino bắt đầu làm cơm gà Hội An phiên bản Dino nhé. Và đây là cái nguyên liệu quan trọng nhất để chúng ta có thể làm ra được món cơm gà Hội An. Và mình biết rằng ở thành phố ấy, nếu mà các bạn hay đi siêu thị ấy, các bạn sẽ rất là khó mua được gà ta. Bởi vì gà trong siêu thị đa phần là gà công nghiệp. Mà gà công nghiệp ấy thì cái đặc điểm của nó là rất là mềm, rất là dễ ăn, phù hợp với những cái món chiên như là KFC, Jollibee. Nhưng với những cái món Việt Nam thì chúng ta không thể sử dụng được gà công nghiệp. Mình xin lưu ý với các bạn rằng là chúng ta không thể sử dụng được gà công nghiệp. Cái này thì sẽ rất là thiệt thòi cho các bạn ở nước ngoài. Mình nhớ bạn mình ấy, thằng bạn mình ở Nhật, nó rất là thèm những cái con gà mà dai, mà vàng, mà xé được như này. Bởi vì nó bảo rằng ở Nhật ấy toàn bộ là gà mềm. Và năm ngoái mình có đi Ba Lan một đợt ấy, mình thấy tất cả người ta đều rất thích ăn gà mềm. Chỉ có một số ít người trên thế giới này thích ăn gà dai như chúng ta là ở Việt Nam và Trung Quốc. Nhưng mà không sao cả. Ở Việt Nam thì các bạn cố gắng kiếm được con gà ta. Mà mình đang sử dụng ở đây con gà trống. Đây là con gà trống tơ, đây là thịt của nó rất là ngon. Và các bạn muốn mua gà ở Sài Gòn ấy thì mình có thể giới thiệu cho các bạn một địa chỉ cực kỳ quen thuộc của mình, đó chính là chị Hường Gà Ta. Mình sẽ để số điện thoại của chị ở đây, chị ở chợ Tân Sơn Nhất. Nếu mà bạn nào muốn mua gà ấy, thì có thể order chị ấy có thể làm cho các bạn. Và gà của chị thì rất là ngon và đặc biệt là chị có cả ngan nữa. Nên là bạn nào mà muốn nấu bún ngan thì có thể thực hiện được luôn. Thôi, rông dài vậy là đủ rồi. Bây giờ mình sẽ xử lý con gà này. Và đầu tiên để xử lý cái gà này thì chúng ta sẽ cần có 3 quả chanh. Con gà mình sử dụng hôm nay khá là lớn. Con gà này phải đến gần 2 kg. Nó rơi vào khoảng 1,8 kg gì đó. Mình sẽ bắt vào đây 3 quả chanh. Đây là chanh mà trồng ở nhà mình đấy các bạn. Bởi vì là mình vào đây mình không quen cái quả chanh giấy. Đây là mình tự trồng một cây chanh ở nhà. Vì quả chanh giấy nó có cái lõi rất là cứng. Nên là các bạn cắt đôi như này thì sẽ không vắt được. Nên là ra chợ mình cũng cố gắng mua quả chanh bắc để làm sao cho dễ vắt. Thì các bạn chỉ cần cắt đôi phát, các bạn vắt nước rất là kiệt. Còn quả chanh giấy nó có một cái lõi, nên là khi mà ở trong Sài Gòn ấy, để cắt quả chanh giấy thì người ta phải cắt xung quanh cái lõi, cắt xung quanh và bỏ cái lõi đi, như vậy thì mới cắt được. Nhưng quả chanh bắc ấy thì các bạn chỉ cần cắt ngang một phát như này là được. Nên là hồi mà mình mới vào Sài Gòn mình rất thắc mắc là tại sao trong này quả chanh nó cứng thế, làm nào để mình được vắt được hết nước mà mình dùng hết tất cả lực cơ bắp mà cuối cùng là ra được một có xíu nước mà quả chanh vẫn còn nước. Mình không hiểu tại sao. Về sau thì mình hiểu được rằng đó chính là quả chanh giống nó khác, cái lõi nó cứng nên các bạn phải có cách xử lý nó khác hơn một chút. Và đây mình đã vắt được nước cốt của 3 quả chanh. Sau đó là mình cho bột nghệ. Bột nghệ ở đây thì mình cho vào khoảng 2 thìa.
Sau đó mình đánh cái bột nghệ này lên với cả nước chanh. Bột nghệ thì rất là khô, nên là khi mà các bạn đánh với cả dung dịch ấy thì nó rất là khó tan, các bạn phải kiên nhẫn một tí nhé. Và sau đó chúng ta sẽ cho vào đây khoảng 2 thìa cà phê đường. Ôi, mỗi lần mình xử lý đến nghệ mình rất là sợ. Bởi vì nghệ mà nó bám ra cái mặt bếp trắng này của mình ấy là xử lý cực kỳ khổ luôn. Là lúc đấy phải cho thuốc tẩy vào. Nên là rất nhiều bạn hỏi mình là tại sao bếp của mình trắng mà vẫn sạch. Bởi vì bí quyết của mình không có gì đặc biệt cả, là bẩn đến đâu thì mình xử lý đến đấy. Nếu mà các bạn để các cái vết bẩn lâu ngày ấy, chỉ cần qua nửa ngày thôi đã là khó xử lý hơn rất là nhiều rồi. Nên là cố gắng xử lý vết bẩn phải ngay lập tức. Và hôm nay thì mình ở đây mình có một người bạn rất là tuyệt vời và mình muốn khoe với các bạn. Đây chính là cái thiết bị mà mình mới mua. Đây chính là Google Nest Home. Đây là một cái thiết bị cực kỳ đặc biệt. Các bạn biết đến loa thông minh đúng không? Còn đây là một cái thiết bị mà kết hợp cả loa thông minh và màn hình nữa. Nên là mình thấy ở đây nhá, mình sẽ xem được giờ trong lúc mình nấu ăn. Và thậm chí khi mà mình nấu món Tây có điều chuyện gì đặc biệt các bạn biết không? Ok Google, show me some spaghetti recipe. Đấy, là nó hiện lên luôn cả những cái recipe món Tây mà mình muốn. Và bây giờ ví dụ là mình sẽ nấu món spaghetti thì mình sẽ nói là ok Google, show me the first recipe. Start cooking. Đấy. mọi Ok, đây chính là cô giáo của mình, các bạn thấy không? Khi mà mình nấu món Tây ấy, bởi vì mình không quen với cả món Tây lắm nên là mình rất là hay quên công thức. Thì mình có thể sử dụng cái Google Nest Home này để tra công thức và nó sẽ hướng dẫn mình step by step, có nghĩa là từng bước một. Và bây giờ mình đang có một cái âm mưu, đó chính là khiến cái căn bếp của mình càng ngày càng thông minh hơn. Và hôm nay trong khi mà mình nấu món này ấy, thì mình sẽ chỉ cho mọi người căn bếp thông minh của mình như nào. Còn bây giờ thì các bạn thấy không? Nước của nghệ và chanh đã rất là đẫm rồi, có cả đường nữa. Thì bây giờ mình sẽ đổ cái này vào con gà để phủ màu cho con gà. Các bạn thấy là khi mà các bạn ăn cơm gà Hội An ấy, cái da của nó cứ lúc nào cũng cực kỳ vàng là bởi vì có nghệ đó các bạn. Cái này thì mình nghĩ rằng là mình sẽ phải sử dụng tay. Các bạn yên tâm đi, tay của mình đã được rửa rất là kỹ trước khi mình nấu ăn rồi. Mình sẽ bóp cái nghệ này vào da con gà. Hy vọng rằng là móng tay của mình nó sẽ không bị vàng. Bởi vì móng tay mình mà bị vàng ấy thì mình sẽ rất là thù cái món này. Đấy, mình sẽ lấy cái nước nghệ này ướp đều lên da của con gà. Và các bạn cố gắng là sẽ lấy cái nghệ này massage đều tất cả những cái phần da của con gà nhé. Bởi vì là con gà của chúng ta màu nó có đẹp hay không phụ thuộc rất là nhiều vào công đoạn này. Và bây giờ thì mình nghĩ rằng là con gà của mình nó đã khá là thấm màu rồi. Mình sẽ để ở đây trong vòng khoảng 2-3 phút thôi. Sau đó mình sẽ cho vào luộc. Còn bây giờ mình sẽ đi hứng nước nhé. Đây chính là chiếc nồi luộc gà của mình. Các bạn đã thấy cái nồi này rất là quen thuộc trong tất cả những video bún ngan, bún thang, phở. Bởi vì là mình có một cái chiếc nồi to như này. Nhưng mà mình khuyên các bạn thật lòng ở trong gia đình chúng ta nên có một chiếc nồi to như thế này để chúng ta có thể luộc gà nguyên con này, để chúng ta có thể luộc những cái thứ kinh khủng. Thậm chí là bí mật cho các bạn thôi là đôi khi mình còn luộc cả nguyên con cá các thứ ở trong này nữa. Nên là có một cái nồi to rất là cần thiết trong gia đình. Và các bạn lưu ý nhé, lúc nào cũng phải hứng nước lọc. Bởi vì dù các bạn uống nước sạch đến đâu, tuy nhiên nước nấu ăn các bạn không sử dụng nước rất sạch ấy thì nó cũng là vô nghĩa. Nên là trong nấu ăn mình luôn sử dụng nước sạch và nước đã được lọc kỹ. Đây. Và chúng ta sẽ có một nồi nước kinh khủng này. Và khi mà luộc gà ấy, nhớ là luộc từ nước lạnh. Nếu mà các bạn luộc từ nước sôi rất là dễ bị nứt da gà. Vì là chúng ta làm cơm gà nên hôm nay mình cũng sẽ dặn chị Hường là mổ banh cho mình. Bởi vì là nếu mà làm gà cúng ấy thì người ta sẽ mổ moi. Mổ moi là sử dụng đúng một cái lỗ ở phía dưới con gà đó ấy và moi toàn bộ phía trong ra. Đó là một kỹ thuật mổ rất là khó. Nhưng mà mổ banh thì sẽ dễ hơn và dễ làm sạch hơn. Nhưng mà phải dành cho những cái món mà chúng ta xé thịt ra. Còn chúng ta có nguyên một con gà mà để trên bàn thờ chắc chắn là phải mổ moi. Và với Dino thì cái kỹ năng đấy Dino không bao giờ đạt được mất. Và các bạn cũng sẽ đổ hết tất cả phần nước nghệ và chanh đã ướp vào đây nhé. Đó. Rất là nhiều bạn hỏi mình là nước chanh mà cho vào nhiệt độ sôi nóng ấy nó có đắng hay không? Thực ra câu trả lời của mình là tùy thuộc vào các bạn. Nếu mà các bạn vắt quả chanh ấy mạnh quá nó ra tinh dầu ấy thì là tinh dầu nó sẽ đắng, chứ còn nước chanh nó sẽ không đắng. Nên là các bạn muốn làm sao mà để cho nước chanh cho vào được trong lúc nấu ấy, thì các bạn vắt phải làm sao nhẹ thôi, đừng có vắt quả chanh kiệt quá, tinh dầu nó ra nó sẽ làm đắng chứ không phải do nước chanh. Và sau đó thì các bạn sẽ cho vào đây khoảng một củ gừng nhỏ, khoảng 4-5 củ hành tím nhỏ. Và cố gắng là làm sao cho con gà nó xuống hết mặt nước nhé. Đấy, có cái nồi to là tiện lắm.
Và mình vẫn còn thiếu một chút, đó chính là đây, bột canh. Mình sẽ cho vào đây khoảng 2 thìa bột canh. Đó, để cho con gà luộc lên nó đậm đà hơn. Và như vậy đã xong phần gà rồi. Mình sẽ để ở đây và chờ trong vòng khoảng 30 phút. Chúng ta luộc gà thì đừng bao giờ để lửa quá to, bởi vì khi nước sôi nó bục lên là bao nhiêu công chúng ta làm cho con gà đẹp đẽ là cũng đi tong hết. Nên là lửa để trung bình cao thôi và luộc dần dần trong vòng 30 phút. Khi mà nước sôi lên rồi thì chúng ta sẽ tắt bếp đi và ngâm gà trong vòng khoảng 5 phút nữa là xong. Trong lúc luộc gà thì bây giờ chúng ta sẽ xử lý cái phần mà Dino ghét nhất, đó chính là cắt thái rau củ. Để là ăn với món này thì chúng ta sẽ có một cái đồ chua. Đồ chua này thì có cà rốt này với cả đu đủ. Ở ngoài Hà Nội thì gọi là dưa góp, nhưng trong này thì gọi là đồ chua. Nhưng mà cái này mình làm sau. Bây giờ mình làm cái dễ nhất, đó chính là hành tây. Lại công cuộc cắt hành tây của Dino. Đầu tiên là mình sẽ cắt hành tây và mình bỏ vỏ. Theo sự góp ý của các bạn lần trước ấy, đó chính là muốn cắt hành tây mà không bị cay mắt thì chúng ta sẽ tránh cắt vào cái lõi của nó, đúng không? Và lần này mình hãy thử xem chuyện đấy có đúng hay không nhé. Bóc vỏ thì dễ rồi, chỉ cần một con dao kéo hết vỏ ra. Và mình ước gì đến bây giờ mình vẫn ước là tất cả những việc này, nếu mà không có chị Mai thân yêu của mình thì sẽ có ai đó giúp mình để mình không phải làm những cái việc này. Và hôm nay mình có một cái món mới mình cũng khoe với các bạn luôn. Khoe luôn nhá. Đó chính là thùng rác thông minh mình mới sắm. Bởi vì thông thường ấy, khi mà mình bắt đầu mình cắt thái rau củ ấy, mình phải thò tay mình lật cái thùng rác lên thì cũng hơi bất tiện. Mặc dù cái thùng rác lớn của nhà mình ấy thì nó tiện cho mình ở cái vấn đề đó chính là mình nấu những cái bữa ăn lớn ấy, nó không bao giờ bị thiếu không gian để rác cả. Nhưng mà nó bị chạm tay mình không thích lắm. Mà hôm nay thì mình sắm một cái thùng rác chuyên dành cho cắt thái rau củ, các bạn nhìn này. Đấy, đây là thùng rác của Xiaomi. Khi nào mà các bạn có rác các bạn cứ thả vào đây. Vừa nãy thì mình vắt chanh thì mình cũng thả vào đây. Ở trong này thì có cả đèn tia cực tím và nó có một cái cảm ứng, mình chỉ cần khua tay phát là nó mở lên. Và khi mà mình vứt rác xong thì mình rút tay lại thì nó sẽ đóng xuống, rất là vệ sinh. Nó cực kỳ thích hợp cho cái việc là chúng ta đang vừa cắt thái, vừa nấu bếp mà lại vừa vứt rác như thế này. Thì chúng ta sẽ không bị dây bẩn ra thùng rác và thùng rác cũng không dây bẩn ngược lại tay chúng ta, tuyệt vời đúng không? Và cái thùng rác này thì là của Xiaomi. Thì mình mua cái thùng rác này thì rất là dễ thôi. Nhất là các bạn ở Việt Nam thì các bạn hoàn toàn có thể lên những cái trang thương mại điện tử, đặc biệt như là Shopee để mua cái thùng rác này. Để làm món này thì chúng ta sẽ cắt theo cái đường tròn của củ hành tây và cố gắng, cái này chính là kỹ năng dao kéo các bạn. Các bạn cắt càng mỏng ấy càng tốt, bởi vì cái này ăn với cả cơm ấy thì chúng ta ăn nó như là một cái món thêm, cái món rau của cơm. Và nếu mà các bạn cắt dày quá thì nó khá là hăng, nên là cố gắng là dành tâm sức một chút xíu, cắt củ hành tây cho sao cho thật mỏng. Thường là cái này mà có cái đồ bào thì cũng rất là đỡ, nhưng mà mình thì mình vẫn thích là sử dụng tay hơn. Bởi vì khi mà mình làm như này ấy, mình không phải là nấu ăn cho xong, mà mình muốn nấu ăn là để thưởng thức ấy. Mỗi lần mà mình nấu ăn, mặc dù là kỹ năng của mình chưa tốt lắm, nhưng mà mình sẽ học được thêm một chút gì đó. Hôm nay thì mình sẽ cố gắng cắt hành tây thật là mỏng. Nói thật với các bạn chứ, các bạn nghĩ rằng là một người như mình thì phải biết nấu ăn trước, sau đó thì mới làm video. Nhưng đối với mình rất là khác. Sau mỗi video mà mình làm cho các bạn ở trên Dinology hay Ngọt Ngon ấy, thì mỗi lần như vậy kỹ năng của mình tiến bộ lên rất là nhiều. Nên là về bản thân mình thì mình cũng rất là cảm ơn YouTube hay Facebook đã tạo cơ hội cho mình để khám phá ra một cái năng lực của mình. Và mình nghĩ rằng nếu mà không có YouTube, Facebook, mạng xã hội ấy, thì mình không bao giờ mình biết đến được chuyện này hết. Và mình tin rằng rất nhiều bạn ở trong các bạn cũng thế. Các bạn chắc chắn là sẽ có một cái tài năng gì đó. Đừng bao giờ nghĩ rằng là mình không có tài năng gì cả. Bởi vì cái suy nghĩ đấy đã ám ảnh mình từ hồi rất là bé. Hồi bé mình không biết hát, không biết nhảy, không biết làm một cái trò gì liên quan đến nghệ thuật. Vẽ thì lúc nào phải nhờ bạn vẽ, bởi vì sợ mất học sinh giỏi. Nên là mình nghĩ rằng mình là một đứa không có năng khiếu. Nhưng mà khi lớn lên rồi mình phát hiện ra rằng mình nấu ăn cũng được, bạn bè mình rất là thích. Đấy là một cái điều rất là tuyệt vời khi mà mình lớn lên mình khám phá ra. Và sau đó thì mình sẽ cho toàn bộ hành tây vào ngâm trong nước đá để cho hành tây giòn và bớt hăng hơn. Và đây, chúng ta check gà một tí nhé. Nước vẫn chưa sôi các bạn ạ. Đấy, nhưng mà gà có màu vàng rất là đẹp, kể cả nước nữa. Nhưng mà chúng ta bây giờ phải xử lý cái củ này. Chúng ta phải xử lý cái quả này. Lần trước ấy, mình không biết gọt quả su su, nên là nhựa dính ra tay rất là nhiều. Cũng nhờ các bạn là về sau mình biết được gọt quả su su như thế nào. Còn với quả đu đủ này thì mình cũng sẽ để cho nước nó trôi bớt nhựa đi. Nhựa quả đu đủ này có vẻ rít đấy. Và sau đó thì mình sẽ gọt ở trong bồn rửa.
đến đâu, nước chảy nhựa ra đến đấy. Gọt nhanh thôi, không tốn nước. Đấy, rất là nhanh. Cái bao vỏ này, dùng cái bao vỏ của thằng Di Linh này khá là thích. Mình dùng 2 năm rồi mà vẫn khá là sắc. Mỗi thợ khá là đắt, 800.000. 800.000 nhưng mà xài được 2 năm ổn phết đấy chứ. Chứ mấy cái mua ngoài chợ mình thấy xài được 2-3 bữa là hỏng. Đấy, xong rồi. Ok, đã được một nửa quả đu đủ sạch sẽ. Để chúng ta sẽ ra bào sợi bên kia. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu bào sợi cái thằng đu đủ này nhá. Đây là cái bào sợi. Cái bào sợi này mình chưa tìm được đồ hiệu, bởi vì Dino rất thích đồ bếp hiệu. Nhưng mà cái này thì mình đang mua tạm cái ở chợ. Khi nào mà kiếm được cái bào sợi đồ hiệu thì mình sẽ xài. Thấy chưa? Không phải đồ hiệu phát là nó không bén bằng luôn. Hình như là ở đồ nước ngoài ấy, người ta ít xài rau củ sợi lắm hay sao ấy. Mình kiếm vẫn chưa thấy. Nhưng mà mình rất là tin tưởng tất cả những cái loại thép của những cái đồ bếp của Đức ấy. Bởi vì nước Đức thật sự không hiểu sao người ta sản xuất đồ bếp mê quá. Mình dùng đồ bếp của Đức là mình mê tít luôn. Và mình không bao giờ mình có ý định là mình sử dụng đồ bếp nào khác luôn. Đa phần các cái gì mà mình mua được của Đức ấy thì mình đều mua. Nhưng mà dao thì mình lại thích dao Nhật, hơi kỳ dị một tí. Nhưng đối với mình tất cả những cái đồ mà liên quan đến dao, dĩa, kim loại mà cần chính xác này, với Đức và Nhật là mình rất là sướng. Hy vọng trong tương lai có một cái hãng đồ bếp của Việt Nam nào đấy nổi lên và mình sẽ có thể ủng hộ hàng Việt Nam. Biết đâu đấy chính là hãng đồ bếp của Dino thì sao nhỉ? Maybe. Đấy là một ước mơ xa xôi. Chúng ta cứ bào này cho đến khi hết miếng đu đủ. Mình định là gọt hết nửa quả đu đủ nhưng mà mình gọt được 1/4 quả. Mình bào được 1/4 quả mình đã thấy khá là nhiều rồi. Chắc là mình không ăn nhiều rau hơn như này đâu. Ok, ổn rồi. Như thế này là đã đu đủ cho chúng ta cho bữa cơm gà ngày hôm nay. Và tiếp theo, sau khi xử lý đu đủ thì chúng ta sẽ xử lý đến cà rốt. Cũng phải bào vỏ trước. Thực ra cà rốt này mình ăn cũng cả vỏ luôn chả sao. Bởi vì cái củ cà rốt này mình không thấy sự khác nhau lắm giữa vỏ củ cà rốt và nhân củ cà rốt cho lắm. Không hiểu sao mọi người vẫn thích bào vỏ, có lẽ là bởi vì nó mọc ở dưới đất nên nó hơi bị dính bùn đất thì mọi người thấy dơ ấy chứ. Còn vỏ mình không thấy khác gì nhau cả. Sau khi mình bào vỏ thì chúng ta lại bào sợi. Rồi, có mấy cái đồ này, cuộc sống thật là đơn giản. Nhưng mà Dino vẫn thích thái tay hơn. Thái tay chúng ta kiểm soát được cái sợi. Còn sợi của cái bào này nó vẫn hơi to với mình. Mình thích nó nhỏ hơn nữa cơ. Nhưng mà thái tay thì cực quá. Hôm nay không có những người chuyên môn đỉnh cao như chị Mai ở đây để giúp mình thái tay. Mình bảo rồi, cái gì người nào giỏi ấy thì nhường cho người đấy làm. Đấy là sự đỉnh cao của chuyên môn hóa. Thực ra đấy chỉ là một cái ngụy biện cho sự lười biếng của mình mà thôi, mình biết. Ok, còn cái lõi của củ cà rốt này thì mình sẽ không gọt nữa. Cái lõi nó khá là cứng, nó cũng không dẻo được thành sợi. Và mình thì mình cũng sợ đứt tay thôi. Và bây giờ mình sẽ đổ rác. Thích không? Mọi người thấy cái đèn xanh xanh không? Đây chính là đèn tia cực tím. Nó sẽ giúp diệt khuẩn bớt phần nào và giúp cho rác của chúng ta bớt hôi. Còn bây giờ thì mình cũng đã xong cái phần đu đủ cà rốt này rồi. Mình sẽ thái chanh ra. Chúng ta sẽ cần nước cốt của khoảng 3 quả chanh ở đây. Mình không biết rằng là chanh giấy nó có một cái đặc điểm gì ưu việt hơn chanh này. Thì các bạn xem video các bạn hãy cho mình biết nhé. Bởi vì là thông thường ấy mình vẫn kiếm những quả chanh bắc này để vắt cho dễ. Còn quả chanh giấy mình thấy cứng quá, khó vắt quá. Nhưng mà về chất lượng ấy thì mình chưa phân định được rằng là quả nào hơn quả nào. Bạn nào là chuyên gia về chanh ở đây thì hãy comment bên dưới cho mình biết rằng chúng nó khác nhau thật sự ở điểm nào nhé. Đây, nước cốt 3 quả chanh. Và chúng ta sẽ cho vào đây. Ui dồi ôi, nhạy thế. Bây giờ chúng ta sẽ cho vào đây khoảng 3 thìa đường, 3 thìa cà phê nha. Sau đó mình sẽ bóp cái này lên. Đây là một điểm sáng tạo của Dino. Cái này không có trong công thức gốc nhé. Người Hội An không ăn như vậy. Nhưng mà với mình ấy, người Hà Nội mà, sẽ cho một chút giấm tỏi vào đây. Thì cái mùi của cái dương bóp này của các bạn sẽ thơm hơn rất là nhiều. Chúng ta bóp một lúc, cho đường và giấm ngấm đều với nhau. Sau đó chúng ta sẽ để yên ở đây trong vòng khoảng 10-15 phút. Nó ngấm, nó sẽ chảy nước tiếp. Và sau đó thì mình sẽ bóp thêm một lần nữa. Và bây giờ dọn dẹp thôi. Trời ơi, đúng là cái người mà ham mê đồ mới, ham mê mua đồ, có cái gì mới là mê cái đấy luôn. Mê quá, bây giờ mình rất thích đổ rác. Đổ rác này sướng thật ấy. Đóng lại. Sao nó đóng nhỉ? Đấy, ôi nó đóng rồi. Ngoan lắm. Và bây giờ thì mình sẽ làm đoạn tiếp theo.
Và khi mà các bạn ăn cơm gà Hội An ấy, có một cái nước mà mình rất là thích, mình thấy cái đấy là ngon nhất ở trong cơm gà Hội An luôn. Đó chính là cái người ta gọi là nước mạ. Nước mạ này thì làm từ toàn bộ, gọi là từ nội tạng của con gà mà chúng ta đã nấu. Ở đây là mề này, mề, rất là nhiều mề, và chúng ta sẽ thái nhỏ cái này ra để làm nước mạ. Có cả quả cật nữa, cả quả tim nữa. Và mình ấy, hồi mà mình đi ăn cơm gà Hội An ấy, lúc nào mình cũng xin thêm tim, vì mình rất thích ăn tim gà, nó giòn. Nhưng mà cả con gà thì chỉ có một quả tim mà thôi, nên là quý lắm ấy thì các cô mới cho, còn không người ta phải chia đều cho các khách khác nữa. Gan mình cũng thích. Giống như hôm trước, ngay video trước luôn mình mới chỉ cho mọi người cách làm pate gan gà. Gan mà cho vào nước mạ thì cũng là một cái món thật là tuyệt vời. Với nước mạ ấy, chúng ta thái tất cả các nội tạng này nhỏ, thật nhỏ ra thôi, không có gì khó cả. Tại vì là tất cả những cái nội tạng này chúng ta sẽ thái nhỏ ra, nó giống như là một cái phần cái gọi là vụn của cái nước ăn kèm. Nghe chúng ta không cần phải cách thái gì quá đặc biệt, kể cả mề cũng thế. Hồi trước ấy hồi mình còn bé, mình không biết mề là gì của con gà. Mãi khi mà lớn lên mình đi học sinh học lớp 6, lớp 7 gì đấy thì mình mới biết mề là cái gì. Mà ở đây có bạn nào biết mề là gì của con gà không? Thôi trả lời luôn. Mề là dạ dày cơ của con gà. Bởi vì sao? Bởi vì tất cả những loại gia cầm ấy, những con chim ấy, nó không có răng, nên là khi mà ăn tất cả những cái hạt thóc, hạt lúa vào ấy thì nó sẽ rất là khó tiêu, bởi vì những cái hạt đấy nó không đủ nhỏ. Nên là con gà, cái dạ dày của nó không như dạ dày của con người hay những con vật khác, nó có thêm một cái bó cơ rất là khỏe để nó ăn cả sỏi cả đá vào, mà khi cho vào hạt ngô, hạt thóc ấy, nó sẽ bóp cả ngô, cả thóc, cả đá, và nó nghiền ra như một cái máy xay. Đó chính là tại sao mà con gà nó có cái mề, mà trong khi đó chúng ta thấy những con vật khác không có cái mề. Nói về sự khác nhau giữa các cái loại dạ dày của các con vật ấy thì mình phải nói đến con bò nữa. Con bò thì là một cái giống nhai lại, nên là nó có cả cái dạ dày phụ, cả sách bò, nên là khi mà ăn con gì ấy, cảm giác hơi creepy một tí, hơi ghê một tí, nhưng mà Dino luôn luôn nghĩ đến cái đặc tính sinh học của từng con. Đấy là cái cách mà giúp mình học sinh khá hơn ngày xưa. Nói cho bật mí cho các bạn biết là ngày xưa Dino định thi ở đại học Y, nên là học sinh thuộc dạng tương đối khá ở trong lớp, nên là học đến đâu cố gắng liên tưởng đến cái gì ở ngoài đời sẽ giúp mình nhớ bài hơn. Đây cũng là một lời khuyên dành cho những bạn học sinh mà đang học lớp 10, lớp 11, lớp 12 mà thấy môn sinh nó khó ấy, thì cứ cố gắng là liên tưởng đối với những cái sự thật ở trong cuộc sống, thì các bạn sẽ nhớ bài hơn rất là nhiều so với các bạn là cứ cố gắng đọc ở trong sách, đọc một cách kiểu gọi là học thuộc lòng, học vẹt ấy, là con gà có dạ dày cơ, gọi là mề thì không bao giờ nhớ được. Nhưng mà các bạn nhớ đến những cái món ăn mà các bạn ăn cái mề của con gà ấy, các bạn sẽ nhớ rõ hơn rất là nhiều. Hôm nay mình mua thêm 2 bộ gan nữa, bởi vì là mình rất thích cái nước mạ này, nên là Dino ăn ấy thì phải sôi thịt. Cái phần gì mà Dino thích ấy thì phải nhiều hơn ở ngoài hàng, chứ nếu mà không nhiều hơn ở ngoài hàng ấy, mình chả mất công mình nấu làm gì cả, thì gọi ở hàng cho xong. Bởi vì ở ngoài hàng ấy người ta không phải chia đều, người ta không có những cái thứ mà mình muốn. Như ở ngoài hàng mình xin thêm nước mạ, người ta rất là keo kiệt, người ta cho một cái bát bé xíu. Nhưng mà ở nhà thì mình muốn ăn bao nhiêu mình làm bấy nhiêu. Mình muốn ăn thêm nước mạ thì mình mua thêm một bộ gan mề lòng nữa, tha hồ mà làm. Đấy, bây giờ mình thấy là cái này khá là ổn rồi. Mình sẽ để cái này ngược lại vào trong bát và chuẩn bị mang đi xào nhá. Cái thớt tiện ghê ấy. Và đây là cái đoạn mà mình thích nhất trong khi mà mình nấu ăn, đó chính là chờ đợi. Bởi vì lúc mà mình chờ đợi, mình không phải ở trong bếp ấy, mình chờ cái món ăn của mình hoàn thành ấy, mình rất là sướng. Được nghỉ ngơi một tí, được xem Facebook này, được lướt mạng, được lướt YouTube này. Và trong lúc đó ấy, thì mình còn nhìn thấy một thứ nữa. Đây này, các bạn nhìn thấy không? Đầu zoom cho các bạn xem. Và đây là chiếc máy hút bụi mới của mình, thương hiệu Eufy, là thương hiệu của Anker, chính là cái thương hiệu mà mình hay sử dụng làm pin dự phòng ấy. Nhưng mà người ta chuyên về các thiết bị gia đình thông minh. Và mình mới mua con này luôn để giảm tải cái công việc của chị Mai nhà mình. Và trong ban ngày ấy, khi mà không có chị Mai ấy, mình cắt thái, mình đánh rơi vỏ hành, vỏ tỏi thì nó cũng hút hết. Nhưng mà Muchi ấy, thì không thích nó một tí nào. Còn Matcha ấy, thì mặc kệ đời, mày hút thì cứ hút, ông cứ nằm đây ông nhìn, ông chả quan tâm đến sự đời. Và cái máy này thì rất là đặc biệt ở một điểm ấy, đó chính là nó có công nghệ tự làm sạch cũng như là công nghệ Boost IQ. Công nghệ Boost IQ ấy thì khiến cho máy nó sẽ hút mạnh hơn trong vòng khoảng 1,5 giây. Vì vậy là những cái rác mà cứng đầu ấy thì nó cũng hút được hết. Matcha, tưởng con không sợ nó cơ mà. Ra đấu tranh với nó đi, đánh nhau với nó đi. Ra đánh nhau với nó đi.
Ra đánh nhau với nó đi. Vừa nãy nó còn lọt cả cái gầm tủ tivi nhà mình nữa, bởi vì nó rất là mỏng. Nó có thể chui vào gầm sofa này, gầm tivi này. Nó khá là thông minh bởi vì nó sẽ nhớ cái bản đồ nhà mình và hút cho rất là sạch. Nhất là căn bếp của mình ấy, mình hay đánh rơi vỏ hành, vỏ tỏi lúc sơ chế thì nó cũng giải quyết được luôn. Dành cho những bạn nào hỏi mình mua sản phẩm này ở đâu thì thông thường với những sản phẩm thông minh và công nghệ cao như thế này thì mình phải đặt hàng ở nước ngoài mang về rất là phiền. Nhưng bây giờ mình mới mua được con này rất sướng ở trên Shopee, rất là dễ dàng và người ta chuyển ngay cho mình trong vòng 2 ngày. Thật là tiện đúng không? Ôi, hình như thời gian nghỉ hết rồi, phải vào xem gà chín chưa. Và bây giờ nước vừa mới sôi xong, nước sôi khá là nhẹ thì mình sẽ cố gắng là lật con gà ngược xuống. Ôi, hôm nay luộc có vẻ hơi bị nứt ra một tí. Và bây giờ mình sẽ giảm lửa, mình sẽ tắt lửa đi. Mình sẽ ngâm con gà này ở đây trong vòng khoảng 5 phút trước khi mà mình xả nước lạnh vào. Rồi. Và sau khi ngâm gà xong 5 phút thì mình sẽ vớt chú gà này ra. Chú gà banh chân đây, để đây cho ráo nước. Và muốn cho gà giòn hơn ấy thì mình sẽ chuyển ngay sang chế độ nước lọc. Để xả nước lọc vào đây này thì con gà nó sẽ nguội đi. Và khi con gà nguội đi thịt nó sẽ già, thịt nó sẽ giòn hơn. Các bạn yên tâm nhé, đây là nước lọc chứ không phải nước lã. Khi mà chúng ta giảm nhiệt độ này thì thịt gà nó sẽ giòn hơn rất là nhiều. Ok, và để vậy thôi. Còn trong quay lại với nồi nước này thì ở đây mình có tiết gà. Chị Hường chị đã làm cho mình nhưng mà mình chưa bỏ vào luộc. Bây giờ mình sẽ luộc tiết. Ok. Và để lửa nhỏ một xíu. Trong lúc đấy thì chúng ta sẽ làm nóng hai cái chảo để làm hai việc. Một chảo này thì mình sẽ cho nhiều dầu. Chảo này mình sẽ cho ít dầu hơn. Chảo này mình cho một củ tỏi lớn, còn chảo này mình cho khoảng nửa củ tỏi thôi. Bởi vì sao mình cần hai chảo, mình sẽ chỉ cho mọi người một chảo ấy thì chúng ta sẽ rang gạo để làm cơm gà, còn một chảo chúng ta sẽ làm nước mạ. Với cơm gà ngày hôm nay thì mình sẽ lấy khoảng 2 bò gạo, sẽ để sẵn ra đây nhé. Giờ chúng ta sẽ chờ cho dầu thật là sôi. Chảo bên này nhỏ hơn nên dầu sẽ sôi trước. Chúng ta sẽ cho hành. Hành này các bạn là cắt khoanh tròn. Cắt khoanh tròn và các bạn phi hành phi tỏi cho thật là thơm. Và khi mà tỏi và hành đã thơm mùi rồi, chúng ta sẽ cho toàn bộ phần nội tạng con gà vào. Wow, nhìn có vẻ đã thấy thơm rồi đó. Nước mắm ở đây mình cho vào đây khoảng 2 thìa canh nước mắm, hơi mặn một xíu nhá. Bởi vì chúng ta sẽ dưới cái này lên trên cơm và ăn nó giống như là một cái nước sốt của cơm vậy. Nên chúng ta sẽ rim cái này hơi mặn một tí. Và muốn cho cái vị này nó thêm một chút ngọt nữa thì chúng ta cho thêm khoảng 1 thìa mì chính. Và các bạn nhìn ở bên chảo bên này này là bắt đầu dầu nó sôi. Chảo đấy mình để lửa nhỏ hơn để cho nó ra hết tinh dầu. Các bạn thấy nước mạ của Dino hôm nay không? Hình như là cắt vẫn hơi to. Các bạn hoàn toàn có thể cắt nhỏ hơn. Khi mà các bạn cắt nhỏ hơn ấy, thì nó sẽ giống cái nước sốt hơn. Và trộn vào cơm ấy, thì nó cũng thú vị hơn. Còn mình ấy, thì mình đang cắt nó hơi bị lớn một xíu. Cái này là lỗi của mình, cắt hơi ẩu mà. Nhưng mà ông Nô không ẩu thì sao là ông Nô được. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cho vào đây một chút hạt tiêu cho thơm. Mùi gan, nước mắm và hạt tiêu đi vào với nhau là đã thấy thơm rực lên rồi. Nó khá là giống cái mùi của pate. Khi mà tất cả các nội tạng đã chín ấy, thì chúng ta sẽ lấy nước dùng luộc gà ở đây này, cho sang 1 muỗng, 2 muỗng, 3 muỗng. Và chúng ta sẽ rim nhỏ lửa ở đây trong vòng khoảng 5-10 phút. Là lúc đó chúng ta đã xong cái nước mạ rồi, để cho nước nó sệt lại một tí. Và trong lúc chờ nước sệt thì chúng ta quay sang đây. Có vẻ như là tỏi phi và dầu ăn cũng đã thơm lắm rồi. Thì mình sẽ cho vào đây lượng gạo mình định nấu cơm. Ở đây là 2 bò gạo. Chúng ta sẽ rang hoặc là chiên gạo cho gạo nó ngấm mỡ. Các bạn sẽ rang đến khi nào các bạn nhìn thấy gạo nó đục ấy. Các bạn nhìn thấy một số hạt nó đã đục rồi này. Bây giờ chúng ta sẽ rang khi nào tất cả các hạt gạo nó đều trở nên đục như vậy, có nghĩa là được rồi. Và đây là cái nồi Xiaomi của mình. Nồi Xiaomi của mình thì nó rất là đặc biệt ở một điểm. Đó chính là cái nồi này ấy, thì nó là nồi thông minh. Nên là khi mà các bạn sử dụng nồi này, các bạn có thể kết nối với app. Kết nối với app ấy, thì các bạn sẽ điều khiển được rất là nhiều chương trình để nấu cơm, nấu cháo, nấu gạo lứt. Mỗi chương trình nó sẽ khác nhau. Và thậm chí là các bạn còn có thể đặt hẹn giờ nữa. Buổi sáng trước khi đi làm, các bạn hẹn giờ là 7 giờ tối các bạn ăn cơm, các bạn bỏ sẵn gạo và nước trong đấy. Và đúng khi mà các bạn về đến nhà 7 giờ là chương trình của chiếc nồi nó sẽ chuẩn bị trước và nó nấu. Đến khi các bạn về đến nhà cơm vừa chín, dẻo, thơm ngon. Ngoài ra thì mình còn
còn có một cái sản phẩm nữa rất là thông minh, đó chính là ấm nước của Xiaomi. Ấm nước này nó khác ở điểm gì? Nó cũng kết nối được với app luôn, và dành cho những bạn nào mà thích pha trà ấy thì nó còn giữ được nhiệt độ ổn định ở một cái nhiệt độ mà các bạn set ở trên app, ví dụ như là 80 độ C. Thì khi các bạn đun sôi xong mà nó sẽ giữ nước luôn luôn ở 80 độ C, các bạn cần pha trà lúc nào là rót lúc đấy. Và những cái sản phẩm thông minh này là khiến cho cái cuộc sống của mình trở nên dễ dàng hơn rất là nhiều. Và mình thấy căn bếp của mình ấy nó thông minh hơn và nó tiện nghi hơn, và mình sống nó cũng thoải mái hơn. Sau đó thì mình cho toàn bộ phần gạo mình vừa rang xong vào trong nồi cơm điện. Hôm nay thì mình không phải nấu ăn một tay nữa bởi vì đã có cameraman. Mọi người một tràng pháo tay cho cameraman của mình, bạn Nghĩa. Và bây giờ thì mình sẽ cho toàn bộ gạo và dàn cho gạo đều nữa. Vì là chúng ta rang gạo theo cách làm này nên chúng ta sẽ không vo gạo nữa nhé, mà sẽ sử dụng nước dùng gà để nấu cơm luôn. Và đấy. Bởi vì là chúng ta đã rang gạo rồi nên là mình sẽ cho ít nước hơn bình thường. Bình thường thì nó khoảng 1 đốt ngón tay. Bây giờ thì mình cho nước nó dâng lên khoảng nửa đốt ngón tay thôi. Và sau đó chúng ta sẽ cho vào trong nồi và thổi cơm. Mình sẽ để chế độ 30 phút thôi, bởi vì gạo đã rang rồi nên rất là mau chín. Bình thường là cái nồi này của mình nấu đúng 1 tiếng, bởi vì nó là nồi cao tần. Khi mà nồi cao tần ấy, thì các bạn nấu ấy, nó sẽ làm nóng ở xung quanh và nó sẽ điều chỉnh áp suất nên là sẽ mất thời gian hơn. Nhưng mà cái chương trình nấu 1 tiếng của chiếc nồi này thì cực kỳ ngon luôn. Nhưng mà hôm nay thì mình chỉ sử dụng 30 phút thôi. Sau khi thổi cơm xong mình phát hiện ra là cái nước mạ của mình cũng ổn rồi đấy. Mình sẽ đổ ra bát. Ok. Và đây là nước mạ cơm gà. Thơm quá, mình thích cái này lắm. Và đây là cái phần mà mình mê nhất trong món cơm gà Hội An. Và bây giờ, đến cái việc mà Dino ghét nhất. Thông thường ấy, cái việc này mà có anh Trung ở đây thì rất là tiện. Bởi vì anh Trung gọi là thiên tài lọc gà, lọc ngan. Còn cái kỹ năng này thì Dino đã không kịp học. Nhưng mà thôi, hôm nay cũng cố gắng. Đầu tiên là mình sẽ xử lý cái đùi gà. Mình nói trước với các bạn rằng chắc chắn là mình không có kinh nghiệm làm thịt gà, gọi là chặt gà và xé gà. Bởi vì mình đã xa mẹ mình từ lúc mà mình chưa kịp học cái này. Nên là mình chưa giỏi cái này lắm. Nên là hôm nay mình sẽ làm theo bản năng là chính thôi. Mình sẽ làm cái đùi gà này ra. Mình nghĩ rằng mình sẽ bẻ cái khớp trước. Đó, mình cắt cái khớp của con gà ra. Cái đoạn mà thịt nó dính chắc nhất đó chính là đoạn thịt xung quanh khớp. Và sau đó thì mình sẽ xé cái phần đùi này, xé ra thành từng miếng vừa ăn nhé. Cơm gà Hội An ấy, mình thấy mọi người bảo là ngon nhất là khi mà các bạn xé tay, xé ra thành từng miếng nhỏ như thế này. Với cái đùi này, với cái kinh nghiệm lọc gà mà mình đã từng học qua lời kể thôi của anh Cẩm Thiên Long ấy, ở trên chương trình Siêu Sao ẩm thực ấy, thì chúng ta sẽ cố gắng là chú ý đến những cái xương và tách cái xương ra khỏi cái phần thịt trước tiên, thì sau đó là những cái việc khác nó sẽ rất là dễ. Đó, đúng không? Mình cũng thấy đúng là như vậy. Chỉ có những cái thịt ở đầu khớp xương con gà này là khó tách, còn những cái phần thịt khác thì khá là dễ, không vấn đề gì cả. Đó, mình đã lấy được cái xương đùi ra rồi. Và sau đó được một cái má đùi này thì rất là dễ. Mình muốn giữ nguyên da thì mình sẽ cắt. Còn những cái phần nào thịt nạc hơn thì mình sẽ xé, điển hình như là thịt ức. Còn thịt đùi thì chúng ta nên cắt để được cả thịt cả da nó dính vào nhau. Và hôm nay khi mà Dino làm thịt gà ấy, thì Dino cũng đã chỉ cho mọi người căn bếp thông minh và hiện đại của mình như thế nào. Bởi vì mình ấy, ngoài cái vấn đề là mình thích nấu ăn, thích ẩm thực ra, mình còn rất mê công nghệ nữa. Và mình tự nhận mình là một tín đồ công nghệ. Và một tín đồ công nghệ ấy, thì sẽ chia sẻ bí quyết với nhau. Bởi vì trên Shopee đang có chương trình siêu giảm giá, có những sản phẩm đồng giá 1.000 này, 11.000 này. Bởi vì các bạn biết rằng tháng 11 ấy là cái mùa sale khủng nhất của tất cả những trang thương mại điện tử. Vì vậy Shopee là một nơi mà các bạn không thể bỏ qua được. Bởi vì là bây giờ đang có giảm giá kinh khủng như vậy. Ngoài ra trên Shopee còn có những voucher hoàn xu cực kỳ khủng như thế này. Các bạn hoàn toàn có thể lên website và chọn những cái món đồ các bạn yêu thích. Với đơn hàng trên 150.000 thì còn free ship nữa cơ. Ngoài ra nếu các bạn chơi mini game của Shopee, các bạn còn có cơ hội trúng thưởng một chuyến du lịch tới Thái Lan nữa. Thật là tuyệt vời đúng không? Vừa mua hàng, vừa được giảm giá, vừa được free ship thì còn gì hơn nữa. Hãy lên Shopee ngay nhé. Còn bây giờ thì mình còn đang phải chật vật với cả đống thịt gà này đây. Đây, đến cái phần ức này thì sẽ rất là khó, bởi vì nó có cái cánh. Cái cánh này thì đầu tiên mình sẽ bẻ cái khớp này ra trước. Sau đó mình cắt rời cái cánh ra. Đó, đây là phần thịt ức. Phần thịt ức của một con gà ta nó rất là khác phần thịt ức của một con gà công nghiệp, là thịt ức nó sẽ mỏng hơn. Gà công nghiệp được nuôi siêu nạc ấy,
nên là thịt ức của nó lúc nào cũng rất là dày. Và khi mà mình xé thịt ức này thì rất là dễ, không có vấn đề gì phải suy nghĩ cả. Các bạn chỉ cần tách tất cả những cái xương này ra. Thịt ức xé thì như xé ruốc thôi. Cái phần này dai hơn mình sẽ cắt này. Đó. Sau đó thì mình sẽ xé. Đây. Ôi trời ơi, cuối cùng cũng đã xong các bác ạ. Quá là gian nan, quá là vất vả. Đây là đĩa thịt gà và bây giờ chúng mình hãy cùng phục vụ món cơm gà Hội An thôi. Cơm đã chín rồi, wow. Cơm này, nhìn đúng chuẩn cơm gà cho các bạn. Bình thường gạo nhà mình khá là dẻo, nhưng mà khi mà các bạn rang lên với mỡ ấy, thì nó sẽ làm cho gạo nó rời nhau ra, nó không còn dính nhau nữa. Và đó chính là đặc trưng của cơm gà, gạo khá là tơi. Bây giờ mình sẽ lấy một đĩa cơm. Cơm gà Hội An thì mình thấy người ta hay ăn ở đĩa, nên là mình cũng lấy một cái đĩa sâu lòng, nhìn cho đúng kiểu cơm gà Hội An. Đấy, hạt gạo rất là thơm và vàng đẹp. Tiếp đến là để ăn được món này thì chúng ta không thể thiếu được gà rồi. Gà thì mình cố gắng trộn lẫn cả phần ức, cả phần đùi. Để nếu mà bạn mình đến ăn ấy thì không đứa nào tranh là tao chỉ ăn thịt đùi, tao chỉ ăn thịt ức. Cái này phải random là mới công bằng. Bởi một con gà mua về làm sao mà cho thằng này miếng này, cho thằng kia miếng kia được, đúng không? Và cơm gà thì không thể thiếu đu đủ và cà rốt bóp. Vừa nãy mình bóp đến bây giờ nó rất là ngấm này. Rồi cứ đảo lên một chút. Lấy này. Cố gắng là vắt hết nước. Đó. Và hành tây, sao mà thiếu được, hành tây ướp đá nên rất là giòn. Ta-da! Và cơm gà thì không thể thiếu được nước mạ. Và nước mạ ấy thì phải tiết kiệm, không có nhiều. Đấy, một chút nước mạ này là đủ một bát cơm gà rồi. Và đây, xin thông báo với mọi người là Dino đã hoàn thành xong món cơm gà Hội An phiên bản Dino. Và bây giờ chúng ta hãy cùng ra ngoài và cùng Dino thưởng thức xem món này như nào. Mà mình quên mất các bạn ạ, cơm gà Hội An mà không có rau răm thì sao được. Một chút rau răm ở trên này này. Và thông thường khi mà ăn những loại cơm ở trên đĩa ấy, thì mình thích ăn thìa với dĩa hơn là ăn thìa hay là đũa. Vì đũa khi mà các bạn gạt ấy thì cơm nó bay ra hết. Nên ở đây mình có thìa và dĩa để ăn cơm gà Hội An. Bây giờ chúng ta hãy cùng thưởng thức nhé. Ở đây đúng kiểu này. Mình nhớ là hồi mình đi Hội An học ấy, là mọi người hay trộn tất cả các thứ đều lên với nhau. Đấy, thịt gà, rau các loại trộn lên với nhau như vậy này. Sau đó chúng ta sẽ cho một chút nước mạ vào. Đấy, để cho cơm nó đậm đà hơn. Và nước mạ này thì nó sẽ tùy theo khẩu vị các bạn ăn nhạt hay ăn đậm thì các bạn sẽ cho vào. Sau đó trộn lên. Thực ra hôm nay ý, thì Dino thiếu một cái nguyên liệu vô cùng quan trọng. Đó chính là ớt. Cái ớt mà ớt chưng ngọt theo kiểu người Đà Nẵng ấy. Thì mình rất tiếc là mình chưa kịp nghiên cứu nó làm như thế nào. Bởi vì thiếu cái đấy thì rất là chán. Nhưng mà rất là tiếc, rất là tiếc. Nên là mình sẽ xin các bạn cái công thức làm cái ớt đấy. Bất kỳ bạn nào ở Hội An, Đà Nẵng có công thức thì hãy comment ở dưới này. Và Dino sẽ chọn ra một cái công thức mà Dino thấy hợp lý nhất để pin lên cho tất cả nhà cùng xem. Còn bây giờ thì mình sẽ thưởng thức một món cơm gà không ớt của Dino. Nào, ăn với cả một miếng gan. Đúng kiểu thật sự là lần đầu làm. Nhưng mà cái vị tương đối giống rồi nhỉ. Nó phải giống được đến tầm 70-80% ấy. Khá là ổn. Và đặc biệt là cái phần rau này. Cái phần rau là cái phần mình không yên tâm nhất. Mình nghĩ rằng là mình làm kém nhất. Thì ăn nó cũng gia vị. Cái nước mạ mình nhiều quá. Ăn cực kỳ đã luôn. Bởi vì là thông thường ra hàng xin nước mạ khó lắm cả nhà. Khó được. Thịt gà rất là mềm. Ngoài vẫn còn dai chứ không bị mềm mà mở bùng bùng như là gà công nghiệp. Cơm thì rất là tuyệt vời vì có vị. Và cơm nó không bị nhạt không ấy. Và nó rất là tơi bởi vì nó dính được cả cái phần dầu mà mình chiên cái hạt gạo lên. Và mình nghĩ rằng nếu mà bạn nào ấy muốn cơm nó xuất sắc hơn ấy thì thay vì các bạn chiên gạo bằng dầu, các bạn lấy một con gà béo, các bạn lấy cái mỡ lá của nó ra, chiên cho mỡ lá chảy, sau đó chiên gạo bằng cái mỡ gà ấy, mình đảm bảo là sẽ ngon hơn rất là nhiều. Hôm nay chúng ta đã tham quan căn bếp hiện đại của Dino mà quên mất không khoe một món cuối cùng. Đó chính là chiếc đèn này. Các bạn nhìn ấy thì thấy đây chỉ là một chiếc đèn bếp thông thường thôi đúng không? Nhưng mà mình cho các bạn xem nhé. Ok Google, tắt đèn. Hơi chậm một tí. Nhưng mà các bạn thấy không, nó tắt đèn này. Ok Google, bật đèn. Wow. Ngoài ra còn một điểm đặc biệt hơn nữa. Ok Google, đèn tiệc tối.
Các bạn thấy không? Đèn tím, đèn vàng. Nhìn như thế này thì rất là lãng mạn đúng không? Nhưng mà quay thì chắc là không đẹp lắm. Ok Google, đèn trắng bình thường. Và bây giờ đèn đã trắng trở lại. Đây chính là cái chế độ mà mình hay sử dụng khi mà vào buổi tối mình ăn như thế này này. Mình có thể ăn và mình chuyển màu đèn nó thành màu đèn vàng, đèn trắng, đèn tím, đèn xanh và bật thêm một chút nhạc chill chill nữa thì đúng là một bữa tối cực kỳ tuyệt vời. Và mình có thể uống rượu và mời bạn bè đến. Và căn bếp hiện đại của Dino hôm nay thì mọi người đã tham quan rồi. Nào là có robot hút bụi này, có nồi cơm điện thông minh này, có ấm nước thông minh này, có thùng rác thông minh này, còn có cả đèn thông minh nữa. Và ngoài ra có Google Home Nest để điều khiển tất cả những thứ này. Và mình xin nhắc lại với các bạn là nếu mà các bạn muốn có một căn bếp thông minh như thế này thì các bạn hoàn toàn có thể lên Shopee đặt mua những cái sản phẩm giống như Dino để có một cuộc sống vừa tiện nghi vừa thông minh như trong phim viễn tưởng vậy. Và bây giờ thì mình sẽ ăn nốt đĩa cơm gà này. Nếu mà mọi người thích cái công thức cơm gà hôm nay mà Dino đã chia sẻ với mọi người ấy, thì mọi người hãy like và subscribe cho Dino và nhớ comment ở bên dưới những loại cơm có vị này cũng như là cái cách làm ớt ngọt của người Đà Nẵng, bởi vì Dino rất là tò mò xem tất cả những cái điều đấy thật sự nó là như thế nào. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những số tiếp theo. Mọi người nhớ ấn cái chuông này để biết khi nào mình có video mới nhé. Và bây giờ tạm biệt, bye bye.